Xin chúc mừng Emo Awaken VG đã tròn 1 tuổi và những chiều sinh nhật vừa sẽ giúp cho Emo Awaken sẽ tạo nên nhiều dấu ấn cũng như nhiều điều đặc biệt dành cho người chơi. Đồng thời sẽ tạo ra nhiều tinh linh mới, cuốn cưỡi mới và sẽ ngày càng có nhiều Mutagen tham gia vào lục địa Emo để cho cộng đồng chúng ta ngày càng phát triển và đông vui hơn nhé. Và hãy cùng Will tham gia vào đại tiệc sinh nhật của Emo Awaken VNG tròn 1 tuổi.